Hôm nay mưa tối ghê nhưng mà sao lại quay phim trời tối nó lại tự bật đèn sáng lên đúng không? Cá nhà mai trường đồng chín là vậy. Đấy, anh bạn này là anh bạn câm này, không biết nói này. Thế mà tôi đào tạo được anh ta là 10 năm nay rồi đấy. Tao quay để tao gửi cho thằng Linh ở Linh Bình. Nó hỏi cách nhổ dây. Làm này nó này bắt trước đây. Kệ nó chứ, mình biết mình phải bảo chúng nó, nhà Phật dạy rồi có nghề không được giấu. Mình sáng chế ra máy nhổ dây này là mình phải thông báo cho bọn nó biết. Mình phải có trách nhiệm cho xã hội nó phát triển lên. Cái này cục sáng chế khoa học của nhà nước Ừ đấy. Cái con động cơ này tôi thiết kế để nhổ dây đấy. Tôi thì ngồi mất một buổi sáng cho mình nghĩ được ra đấy. Làm mất một ngày đấy. Chủ nhà ấy. Nhà người á. Hôm nay đi uống rượu ở đám cưới. Nếu anh nghĩ ra cái máy này anh mất một ngày à? Tao nghĩ cái máy nhổ dây này là tao ngồi mất một nửa buổi sáng. Một buổi sáng để nghĩ. Nghĩ xong bắt đầu tao tính toán ra cái vòng quay của nó. Xong bắt đầu tao mới quyết định làm. Làm một phát ăn ngay sướng thật. Nhưng mà vẫn bé. Tao tính là cái này là tao tính một con động cơ chỉ nhổ từ 11 kW trở xuống thôi. Cho đến những con nhưng mà không ngờ bây giờ mình nhét cả con 200 kW vào mình nhổ vẫn được. Bởi vì tức là nó đặt trên cả mức mình mơ ước. Khi tao làm xong cái máy nhổ dây này, tao bảo bắt đầu từ giờ tao chơi cho đến hết đời tao vẫn coi như là tao làm. Bởi vì tự nhiên lợi ra công nhân bao nhiêu cho tao. Đấy, mày biết không? Lẽ ra bình thường tao có thể lắp thêm một cái khởi động từ để cho nó chạy ngược lại. Thế nhưng tao tính ở cái thời gian nó chạy ngược lại nó sẽ lâu hơn là chúng mày cầm tay chúng mày dở một vòng một cái. Thì mày lại phải cầm cái kia mày nhổ lại đấy, mày cầm cái này mày quay một vòng một cái thì nó sẽ nhanh hơn là mình ấn động cơ cho nó lại chạy lùi. Nhưng mà kể ra ấy, thì khả năng vẫn phải lúc nào có rảnh thời gian ta sẽ lắp thêm cái khởi động từ cho nó chạy lùi lại. Bởi vì có những lúc mình chạy quá đi nó trượt, mình muốn lùi lại hơi phức tạp một tí. Cho nên lúc nào tao sẽ đấy, dở thế này nó sẽ nhanh hơn ấn chạy lùi đúng không? Đấy. Đây là con động cơ 22 kW, tốc độ 900 vòng phút. Hôm nào tao mà nhổ con 200 thì tao sẽ gửi cho chúng bay tiếp. Đây, con 132 kW này. Đó. Mấy anh bạn ở bên nước ngoài anh cứ nhắn tin qua Facebook anh hỏi tao là bên Ý nhổ dây như thế nào, gửi cho cái clip. Thế nhưng mà mình có biết tiếng Anh đâu.
Thôi thì mình cứ gửi cho nó nhìn thôi. Đấy. Đây thằng Cường nó nghỉ, tham ra cảm thấy nó cứ vắng vắng thế nào. Con thằng Câm này nó cuốn là con mấy ký đây hả Nhung? 4 ký con khoan à? Câm này được mình cho lên mạng sướng, về vợ xem trên mạng thấy khoái quá cứ đi khoe. Câm này năm nay 32 rồi đấy nhỉ. Này 35. Câm để năm bao nhiêu nhỉ? 84. Nó không là gà. Trời mưa đâm ra âm u quá. Một vài hôm nữa là tao sẽ làm các clip tao dạy bọn nó cuốn động cơ như là ngày xưa tao đã từng học. Mà tao dạy rồi khoa học hơn ngày xưa. Đấy. Riêng một năm lấy khoảng độ 5 tấn dây đồng của công ty Robot, công ty Zogen miền Bắc nhé. Và khoảng 10 tấn của công ty Phương Anh. Công ty Robot tặng lịch đấy, mọi người nhìn thấy không? Đây này, cho mọi người nhìn lại này. Lịch 2019 này là của công ty Zogen miền Bắc. Công ty này là cái năm 2014 đấy, họ mời cửa hàng nhà mình là đi được 7 người đúng không? Người ta cho mình đi xuống Ninh Bình ăn chơi tham quan rồi nghe tiến sĩ gì nhỉ? Tiến sĩ gì Danh nhỉ? Lê Đăng Danh, tiến sĩ
Lê Đăng Doanh đã từng cố vấn cho Tổng thống Thiệu về làm kinh tế, rồi cố vấn cho cả cả Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng. Cái năm mình đi đấy là đang cố vấn cho Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng. Nhung có nhớ không? Hôm đấy đi tiến sĩ nói về nước Mỹ nó làm ác nhờ. Việt Nam mình làm 2 tấn mới được 1.000 đô, phải bán 2 tấn gạo mới được 1.000 đô, đúng không? Trong khi nước Trung Quốc có 5 tạ là được 1.000 đô, đúng không? Hàn Quốc có 50 cân được 1.000 đô. Mà Nhật có 2 cân là được 1.000 đô. Nhưng thằng Mỹ nó chỉ có mấy gam nó đã được 1.000 đô. Thằng cha nó ghê. Mỹ nó giỏi thật. Đấy. Công ty Zogen là đợt mời anh em mình đi để nghe tiến sĩ Lê Đăng Doanh phát biểu đấy, cách làm giàu đấy, đúng không? Chú nhớ không? Xong rồi được đi đâu nhỉ? Hôm ý mình được công ty nó cho vào Tràng An, đúng không? Cho tham quan Tràng An, ăn chơi nhảy múa một ngày ở trong khách sạn rồi về, đúng không? Nhưng mà đợt ý là không thể nào đi tắm được, phí mất mấy vé đi bơi nhở. Vé bơi hôm ý là phát cho cả bọn mình, hôm ý là có 7 vé nhưng mà không thể nào đi. Đấy. Mà từ năm ấy đến giờ mình lấy không biết bao nhiêu đồng của công ty Zogen. Đây này. Đây là một gói sạc ắc quy của công ty Zogen này. Nhưng bây giờ cái này là lỗi thời rồi. Bây giờ nó ra loại hiện đại hơn. Nhưng mà cái sạc này như là vẫn là sạc cho 2 bình 200A được. Đấy, và lo nó vẫn tự cắt nhưng mà nó không được tự động hóa bằng công nghệ bây giờ. Cái này nó sản xuất cách đây 3 năm rồi. Ai mà có nhu cầu mua sạc ắc quy nhá, các loại tự động từ to đến bé, có thể gọi điện cho số điện thoại 0989 373 890. Ai mà cần dùng nhu cầu động cơ từ to đến bé nhá, bé tí xíu có, mà to như là cái thùng phi. Cái này còn to hơn thùng phi đây này. Đấy, con động cơ là to hơn thùng phi này. Con này gần bằng thùng phi này. Đấy, rất nhiều luôn. Đấy. Đấy, các bạn nhìn nhá. Ai có nhu cầu mua động cơ thì về đây nhá. Ai muốn mua gọi điện 0989 373 890. Ai muốn sửa chữa, ai muốn học nghề quay về đây nhá. Ở đây dạy nghề miễn phí, chuyên đi làm phúc cho thiên hạ. Đây, cửa hàng động cơ điện Long Tiến đây. Sẽ ra quay cho các đồng chí xem. Địa chỉ này.